Kính chào quý vị, hôm nay kênh Trẻ Tự Nhiên giới thiệu các cách chữa trị các bệnh từ áp lực của cuộc sống như bệnh trầm cảm. Trầm cảm là một bệnh thuộc tâm thần học đặc trưng bởi sự rối loạn khí sắc. Bệnh do hoạt động của não bộ bị rối loạn gây nên do một số yếu tố tâm lý nào đó tạo thành những biến đổi bất thường trong suy nghĩ, hành vi của người bệnh. Sau đây mời quý vị xem nội dung video và nhấn nút đăng ký để xem hết những cách chữa trị khỏi bệnh hoàn toàn. Bệnh trầm cảm, dấu hiệu, nguyên nhân và cách điều trị bệnh trầm cảm. Các rối loạn lo âu trầm cảm, rối loạn lo âu xã hội. Rối loạn lo âu xã hội là loại ám ảnh sợ xã hội thường được bắt đầu ở tuổi thanh thiếu niên, biểu hiện như sợ người khác so mó, sợ người khác nhìn và phát hiện mình, dẫn đến tâm lý muốn tránh xa hoặc né tránh tầm nhìn với những người xung quanh. Hiện tượng rối loạn lo âu xã hội được phổ biến ở cả nam giới và nữ giới. Rối loạn hoảng sợ. Rối loạn hoảng sợ là hiện tượng trên người bệnh có những cơn tái diễn lo âu trầm trọng không khu trú vào bất kỳ hoàn cảnh nào và tình huống đặc biệt nào. Một số triệu chứng ta có thể dễ dàng nhận thấy ở những người gặp rối loạn hoảng sợ như đánh trống ngực, đau ngực, cảm giác bị choáng, chóng mặt và cảm giác không thật. Người bệnh lúc nào cũng ở trong tâm trạng lo lắng và hoảng sợ. Họ sợ người khác, sợ chết, sợ bị bệnh và sợ mất tự chủ. Rối loạn ám ảnh sợ biệt định là hiện tượng người bệnh luôn bị ám ảnh hoặc sợ khu trú vào các tình huống đặc biệt như sợ gần động vật, sợ độ cao, sợ sấm, sợ bóng tối, sợ đi máy bay, sợ nước kín, sợ bị các bệnh hiểm nghèo, sợ khoảng trống hoặc những ám ảnh sợ xã hội. Hiện tượng ám ảnh sợ biệt định này được xây dựng trên nền một sợ hãi mãnh liệt, bền vững và rõ rệt. Khi có các kích thích ám ảnh sợ sẽ dễ dàng sinh ra đáp ứng lo âu. Rối loạn ám ảnh cưỡng bức. Rối loạn ám ảnh cưỡng bức là một hiện tượng rối loạn phổ biến kéo dài xu hướng mãn tính. Hiện tượng rối loạn này được biểu hiện bằng bệnh nhân có những suy nghĩ ám ảnh và hành vi cưỡng bức không kiểm soát được và lặp đi lặp lại. Rối loạn lo âu lan tỏa. Rối loạn lo âu lan tỏa là một dạng trong nhóm bệnh rối loạn lo âu với những đặc điểm và sự lo âu lan tỏa và gia giảm, đồng thời không giới hạn và nổi bật trong bất kỳ tình huống nào. Một số triệu chứng để nhận biết tình trạng rối loạn lo âu lan tỏa như bất an, dễ mệt mỏi, run rẩy, căng thẳng, mất tiết, vã mồ hôi, choáng váng, hồi hộp, chóng mặt, đau đầu, óc bị trống rỗng, đánh trống ngực, khó chịu ở vùng bụng, khó nuốt, buồn nôn, tính tình trở nên cáu kỉnh. Rối loạn lo âu do bệnh thực tổn. Đặc điểm của bệnh rối loạn lo âu thực tổn là triệu chứng lo âu do hậu quả của bệnh thực tổn gây ra. Một số triệu chứng biểu hiện của rối loạn lo âu bệnh thực tổn như rối loạn lo âu lan tỏa, xung động, hoảng sợ hoặc ám ảnh xung động. Để xác định hiện tượng bệnh rối loạn lo âu do bệnh thực tổn, người bệnh cần phải được kiểm tra các triệu chứng của bệnh thực tổn, đồng thời cần xác định triệu chứng rối loạn lo âu là bệnh sinh liên quan trực tiếp đến bệnh thực tổn. Nguyên nhân của chứng rối loạn lo âu trầm cảm. Những nguyên nhân của chúng thường là chứng rối loạn lo âu thường không rõ ràng, nhưng dựa vào những biểu hiện của bệnh lý mà ta có thể đưa ra một số nguyên nhân cơ bản như sau. Do sự thay đổi của các hormone hạnh phúc trong cơ thể. Khoa học đã chứng minh việc thiếu hụt các hormone dẫn truyền thần kinh có thể gây những rối loạn về tâm lý và cảm xúc của người bệnh. Do mạng lưới liên lạc của bộ não bị phá vỡ, bộ não có thể phản ứng xa trong một số tình huống do di truyền.
Theo nghiên cứu của các nhà khoa học Mỹ thì chứng rối loạn lo âu có liên quan đến yếu tố tiền sử gia đình, di truyền. Trong gia đình có người bị mắc chứng bệnh về tâm lý, tinh thần thì nguy cơ mắc bệnh của người trong gia đình sẽ cao hơn nhóm đối tượng khác. Tuy nhiên nó còn phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố môi trường, hoàn cảnh sống. Do những căng thẳng kéo dài, khi người bệnh có những căng thẳng kéo dài có thể gây ra chứng rối loạn lo âu. Các tình huống có thể gây nên những căng thẳng áp lực cho người bệnh bao gồm những áp lực về công việc và thay đổi công việc, thất nghiệp, thay đổi môi trường sống, phụ nữ mang thai và sau sinh, những chấn động về tâm lý, mất mát người thân, mâu thuẫn với các mối quan hệ do các vấn đề về sức khỏe. Những người có vấn đề sức khỏe thường có những lo lắng về vấn đề sức khỏe của bản thân, nên khi tình trạng này kéo dài có thể gây những rối loạn về tâm lý. Một số những bệnh có khả năng cao gây ra lo âu cho người bệnh như các bệnh về nội tiết, HIV, bệnh thần kinh, bệnh tiểu đường, bệnh tim mạch, các bệnh về tiêu hóa như viêm đường ruột và các viêm kích thích do tác dụng phụ của thuốc ngủ, thuốc an thần. Vì sử dụng các loại thuốc ngủ an thần kéo dài sẽ gây nên những tác dụng phụ cho người bệnh. Trong một số đó là chứng rối loạn lo âu do các chất gây nghiện. Các chất gây nghiện như rượu bia, thuốc lá, các chất kích thích được coi là nguyên nhân gây ra rối loạn lo âu nếu người bệnh sử dụng lâu dài. Các dấu hiệu về triệu chứng của rối loạn lo âu: lo lắng quá nhiều. Một trong những dấu hiệu đầu tiên và phổ biến của hiện tượng rối loạn lo âu là bị lo lắng nhiều. Hiện tượng này gần như ở những người bệnh thường lo lắng một cách quá đà và phi lý với những sự việc xảy ra trong cuộc sống hàng ngày. Những nỗi lo này đầu tiên xảy ra bất thường nhưng sau đó kéo dài và ảnh hưởng cản trở trực tiếp đến cuộc sống hàng ngày của mỗi người thân, dễ bị kích động. Khi một người bị rơi vào tình trạng rối loạn lo âu thì thần kinh giao cảm của não sẽ làm việc quá sức, dẫn đến hàng loạt các triệu chứng như tim đập mạnh, đổ mồ hôi, lòng bàn tay chân run rẩy, miệng khô. Đồng thời cơ thể của họ cũng đã bị kích động hơn gặp các thông tin bên ngoài, đặc biệt như những thông tin tiêu cực. Họ sẽ tiếp nhận một cách nhạy cảm và phản kháng lại chúng. Mệt mỏi không rõ lý do. Nếu bạn thường xuyên cảm thấy cơ thể bị mệt mỏi, uể oải và đau nhức nhưng không rõ nguyên nhân thì đó có thể là những dấu hiệu cảnh báo cơ thể đang gặp hiện tượng rối loạn lo âu. Theo các chuyên gia cho rằng khi bản thân cơ thể chúng ta thường xuyên bị làm việc hay sống trong môi trường căng thẳng, gặp nhiều áp lực, stress trong cuộc sống thời gian dài và sức lực bị cạn kiệt, và bản thân bạn luôn ở trong tình trạng chống lạ và lo lắng, từ đó cũng dẫn đến bị rối loạn lo âu, khó tập trung. Trong một nghiên cứu ở 175 người trưởng thành mắc chứng rối loạn lo âu cho thấy kết quả 90% được ghi nhận rằng họ bị gặp khó khăn trong việc tập trung. Điều này được lý giải khi họ càng lo lắng thì họ càng khó tập trung. Một số nghiên cứu khác cũng cho rằng yếu tố lo âu hay lo lắng có thể làm gián đoạn bộ nhớ làm việc của con người và dẫn đến tình trạng thiếu tập trung. Công việc giảm sút hiệu quả đáng kể trong giai đoạn họ đang bị lo lắng quá mức độ. Dễ cáu gắt. Đa số những người bệnh bị rối loạn lo âu đều bị tình trạng rất dễ cáu gắt và xung đột với mọi người. Hiện tượng này có thể dẫn tới hàng loạt các cảm xúc tiêu cực như buồn bã, mệt mỏi và khó chịu, hoặc khiến người bệnh phát ra những cảm giác hung hăng, cảm giác liều mạng, khó ngủ và ngủ không ngon giấc. Chứng rối loạn giấc ngủ và rối loạn lo âu thường gây nên những trực tiếp đến nhau. Khi người bị rối loạn lo âu trong họ sẽ xuất hiện cảm giác suy tư, nghĩ ngợi và căng thẳng. Chính những điều này dẫn tới phiền não. Một phần não bộ phải hoạt động liên tục
quá tải và stress làm cho người bệnh khó ngủ và ngủ không ngon giấc. Tuy nhiên, khi căn bệnh rối loạn lo âu được chữa thì chứng mất ngủ cũng sẽ được cải thiện. Đau cơ thường ở cổ và vai. Rối loạn lo âu mặc dù là căn bệnh liên quan đến tâm trí, nhưng ở một số người bệnh lại có thể xuất hiện dấu hiệu liên quan đến hiện tượng đau cơ thường ở phần cổ và vai. Một số biểu hiện thể hiện rõ ràng nhất ở triệu chứng này như luôn cảm thấy đau nhức cơ bắp, đau đầu liên tục và lo lắng, căng thẳng kéo dài. Lý do xuất hiện triệu chứng này là khi họ bị kích động và căng thẳng quá mức dẫn tới thần kinh giao cảm được kích hoạt, các cơ phải luôn căng ra để chuẩn bị cho sẵn sàng cho hoạt động vô thức. Cân nặng giảm sút. Sự thay đổi trong khẩu vị ăn uống cũng chính là một trong những tín hiệu cho thấy bản thân bạn, tinh thần và cảm xúc trong bạn đang thay đổi. Lý giải hiện tượng này là do khi cơ thể của chúng ta rơi vào tình trạng căng thẳng, nó sẽ khiến cho quá trình trao đổi chất trong cơ thể chậm lại và cũng sẽ làm căng thẳng bị ăn rất nhiều, dẫn đến tình trạng tăng cân. Còn một số người là không ăn uống được, dẫn đến tình trạng giảm sút cân đáng kể. Thuốc điều trị lo âu căng thẳng. Hiện nay, việc điều trị rối loạn được thực hiện chủ yếu bằng các phương thức sau. Điều trị bằng thuốc. Thuốc điều trị rối loạn lo âu gồm các nhóm như benzodiazepine và thuốc chống trầm cảm. Tác dụng dược lý của thuốc benzodiazepine là làm giảm bớt lo âu và giúp an thần người bệnh trong một khoảng thời gian nhất định. Nhược điểm sử dụng thuốc có thể gây ra các hiện tượng chóng mặt, đau đầu, rối loạn ý thức, rối loạn cân bằng, rối loạn khí sắc và một số nội dung khác. Điều trị bằng tâm lý. Ngoài phương pháp điều trị bằng thuốc, các chuyên gia cũng khuyến cáo nên kết hợp cùng với phương pháp điều trị bằng tâm lý để người bệnh duy trì cảm xúc tích cực và họ hiểu rằng triệu chứng trên cơ thể là do những nguyên nhân rối loạn lo âu gây ra mà thôi. Từ đó người bệnh sẽ nhận thức được các hành vi của mình và điều chỉnh lại cho phù hợp. Cách phòng bệnh hiệu quả. Chứng rối loạn lo âu có thể chữa khỏi nếu bệnh được phát hiện kịp thời và được đâu là nguyên nhân gây bệnh. Nhiều cách để đề phòng tránh chúng. Dưới đây là một số cách để tạm biệt chứng bệnh này. Xác định được vấn đề của bản thân đang gặp phải. Hiểu được bản thân mình đang mắc phải và những vấn đề cần được giải quyết. Khi những vấn đề của bản thân được giải quyết, người bệnh sẽ hiểu ra rằng dễ thay đổi những rối loạn đó, thay đổi những thói quen sống lành mạnh, khoa học. Những biểu hiện của rối loạn tâm lý hoàn toàn có thể giảm bớt bằng cách điều chỉnh thói quen sống lành mạnh và khoa học. Phương pháp này không chỉ giúp giải tâm bệnh mà còn giúp phòng và tránh rối loạn lo âu hiệu quả. Một trong những người bệnh cần để thay đổi lối sống khoa học, ngủ đủ giấc, đi ngủ và thức dậy đúng giờ giúp người bệnh có tinh thần tốt, giảm sự căng thẳng, đảm bảo ngủ từ 6 đến 8 tiếng trên một ngày để cơ thể khỏe mạnh. Ăn uống khoa học, ăn nhiều rau xanh và các thực phẩm tốt có lợi cho sức khỏe. Tuyệt đối không uống rượu bia và chất kích thích. Luyện tập thể dục thể thao nâng cao sức khỏe, đồng thời giúp giảm những suy nhược tiêu cực. Suy nghĩ tích cực, tự tin vào bản thân. Đây là điều khó khăn với hầu hết những người bị rối loạn lo âu. Tuy nhiên, việc này hoàn toàn có thể thay đổi được. Việc tự tin vào bản thân và có vai trò rất lớn trong việc tạo động lực mục tiêu của bản thân, từ đó sẽ giảm được nguy cơ mắc bệnh. Nhờ sự giúp đỡ của mọi người, từ việc chia sẻ vấn đề của bản thân cho người thân, bạn bè và cách hiệu quả để đề phòng tránh bệnh rối loạn lo âu, đồng thời việc nhận được sự lắng nghe của những người xung quanh sẽ giúp người bệnh cảm thấy mình được quan tâm và được coi trọng hơn. Khi nào bạn nên gặp bác sĩ? Tùy mức độ hiện tượng rối loạn lo âu hoặc khả năng điều kiện hoàn cảnh của mỗi người có thể cải thiện được như thế nào. Trong một số trường hợp mà hiện tượng này
làm ảnh hưởng quá lớn đến cuộc sống thì bạn cần phải can thiệp và nhờ bác sĩ chuyên gia hỗ trợ. Khi bạn thấy lo âu quá mức, khi bạn cảm thấy không thể kiểm soát được những nỗi sợ, nỗi lo âu, khi sự lo âu của bạn ảnh hưởng thật sự tới tình trạng sức khỏe của bạn, khi bạn có những suy nghĩ tiêu cực, muốn từ từ hoặc có hành vi tự tử. Chữa bệnh trầm cảm bằng cỏ ban Âu. Cỏ ban Âu hay còn gọi là cỏ thánh là một trong những phương pháp điều trị trầm cảm bằng thảo dược. Cỏ ban Âu là loại thảo dược được coi là điều trị trầm cảm mạnh mẽ nhất và đã được nghiên cứu khoa học kỹ lưỡng nhất trên thực tế tại Đức. Cây ban Âu còn được sử dụng nhiều hơn cả Prozac, thuốc điều trị trầm cảm ưu tiên hàng đầu. Cây ban Âu có tác dụng tương tự loại thuốc chống trầm cảm và tỏ ra có hiệu quả ở bệnh nhân trầm cảm từ nhẹ đến trung bình. Tác dụng kém trên trầm cảm nặng, hiệu quả sử dụng thường sau vài ngày và mạnh mẽ nhất là sau 2 tuần. Ưu điểm của cây cỏ ban Âu là có tác dụng ngang bằng với thuốc tân dược nhưng ít gây tác dụng phụ và không gây lệ thuộc thuốc. Nhược điểm của cỏ ban Âu là khi kết hợp với các loại thuốc tân dược có thể gặp hội chứng serotonin, hội chứng mà nồng độ serotonin trong não tăng quá cao. Tuy nhiên, hội chứng này rất hiếm gặp. Vì vậy, trước khi kết hợp cỏ ban Âu với thuốc tân dược, cần hỏi ý kiến của bác sĩ điều trị. Video tiếp theo mời quý vị xem điện châm điều trị một số bệnh khác. Nếu các bạn thấy video này hữu ích, xin hãy nhấn nút like, chia sẻ và đăng ký. Trẻ Tự Nhiên xin chân thành cảm ơn.